Xin chào tất cả mọi người. Theo nguyện vọng của và cũng là yêu cầu của khá là nhiều bạn theo dõi kênh từ lúc lập kênh đến giờ, đó là các cái muốn hệ thống các cái nội dung liên quan đến Revit và giúp đỡ cho cái công việc của bạn nó trơn tru hơn. Thì từ hôm nay mình sẽ cố gắng ra đều đặn các cái chuỗi video có thể là hơi dài hơi về cái chuyện đó là chúng ta sẽ làm sao để thực hiện một cái công trình một quy mô như nhà phố từ A đến Z, bằng triển khai bằng từ lúc mà dựng hình đến lúc mà triển khai ra được bộ hồ sơ hoàn chỉnh bằng Revit. Đối với lại cái phần là phần kiến trúc thôi nha, đó là triển khai kiến trúc, dựng hình, triển khai kiến trúc bằng Revit từ A tới Z trong một cái mô hình nhà phố. Và cái mô hình mà mình lựa chọn ở đây ấy, cái nhà mà mình lựa chọn ở đây là một cái công trình mà mình đã cái công trình đã được làm cách đây cũng 2010 đến nay là cũng là 11 năm rồi, thì chắc là cũng public được hồ sơ để có thể là làm cái hồ sơ mẫu cho các bạn này, các bạn có thể thực hành theo được. Sở dĩ mình lựa chọn cái nhà này á, tại vì cái nhà này nó có nhiều cái đặc điểm nó cũng là hay ho. Thứ nhất là cái đất, cái quy chuẩn nó gần gũi với các bạn, nó vào khoảng 5x20, đây là cái mô hình nhà mà đi đâu hầu như đi đâu chúng ta cũng gặp. Cái thứ hai nó là cái nhà lô phố, và cái thứ ba nó là lai biệt thự một chút xíu, tại vì nó có những cái chi tiết mà làm chúng ta sẽ có nhiều thứ để chúng ta thực hành chứ không phải là khó chịu nhiều. Ví dụ chúng ta có bán hầm này, rồi chúng ta có tầng 1 nâng cốt lên này, chúng ta có mái dốc này, nhà phố chúng ta có mái dốc này, chúng ta có cầu thang trước cầu thang sau, chúng ta có khá là nhiều thứ linh tinh ở trong cái công trình này. Và sau khi tuyển chọn phân vân đắn đo giữa nhiều hồ sơ khác nhau thì mình quyết định là lựa chọn cái hồ sơ này, mặc dù nó cũng 11 năm tuổi rồi. Hồi xưa thì vẽ CAD thôi, hồi xưa thì vẽ CAD AutoCAD rồi, nó 11 năm tuổi, nhưng mà cái hồ sơ này nó khá là chi tiết về các cái chi tiết ở bên trong, nhưng mà mình làm thất lạc mất các cái bản vẽ chi tiết về mặt đứng rồi, cho nên là mặt đứng thì chúng ta sẽ vừa làm chúng ta vừa binh lại theo cái chi tiết của mặt bằng. Và nếu như mà bạn nào mà muốn có cái hồ sơ file CAD này để thực hành theo cái chuỗi video này á, thì các bạn có thể là comment ở bên dưới video cái email của bạn, thì mình sẽ gửi cho các bạn theo cái email mà các bạn đã comment ở bên dưới đó. Thì trong cái hồ sơ này đây là cái hồ sơ chúng ta sẽ làm theo. Và trong cái chuỗi video này ấy, thì mình sẽ không nhắc lại những cái chuyện mà những kiến thức cơ bản mà mình đã nói ở trong cái chuỗi video về cơ bản mà mình đã up lên kênh nữa. Tức là chúng ta có cái danh sách, ở trong cái danh sách của bạn vào trong danh sách Revit cho người mới bắt đầu đấy, thì chúng ta sẽ có chuỗi video có tổng cộng là 9 buổi, và có những cái video nhỏ nhỏ mình có up thêm sau để bổ sung thêm những kỹ năng. Thì ở đây sẽ không có nói lại những cái vấn đề mình đã nói trong cái video này nữa nhé. Ví dụ như ở trong cái bài số 1 này, tức là trong cái video đầu tiên ở trong cái chuỗi mà Revit từ A tới Z này, đối với một cái mô hình nhà phố này, thì mình đã dựng sẵn một cái mô hình nhà, một cái mô hình cột dầm sàn và các cái hệ lưới cao độ như thế này rồi, tại vì cái này nó thuộc về thao tác cơ bản và mình sẽ không nói nữa. Nhưng mà mình sẽ nói vẫn là những cái nội dung cơ bản trong cái chuỗi 8 video đầu tiên mình giải thích một chút xíu. Đó là có nhiều bạn thì cũng theo cái chuỗi video cơ bản online đấy, vì các bạn không phải là sinh viên của các cái lớp mình dạy vừa rồi, nên là các bạn không rõ được là cái lịch trình 8 buổi nó có những cái gì. Thì trong cái 8 buổi nhập môn ấy, thì cái sườn chương trình nó có những cái vấn đề này. Ví dụ như buổi 1 thì có những cái nội dung này, buổi 2 nó có những cái nội dung này, đó là như vậy. Buổi 3 sẽ có những cái nội dung như thế này, buổi 4 có những nội dung này, buổi 5, buổi 6, buổi 7, buổi 8. Thì những cái nội dung này mình có cái sườn nội dung này mình có up lên trên một cái group Facebook, đó là cái hội mê Revit mà do mình lập ra. Thì các bạn có thể lên trên Facebook, các bạn search hội mê Revit rồi các bạn vào trong đấy, thì các bạn sẽ thấy là những cái post đầu tiên của mình là mình nói về cái sườn nội dung này. Ở đây mình chiếu lướt qua một lượt cho các bạn xem, để những bạn mà đã theo kênh hoặc các bạn mới bắt đầu theo kênh, các bạn đi theo cái chuỗi video này thì các bạn sẽ biết được là cái chuỗi buổi 1, buổi 2, buổi 3, buổi 4 sẽ nói về vấn đề gì. Thì bây giờ cái nội dung ở đây nó sẽ là cái phần khối lượng công trình mình đã để ở đây nó là tương đương với lại buổi 1 và một nửa buổi 2, tức là chúng ta có hệ lưới trục rồi, chúng ta có hệ cao độ rồi, chúng ta đã vẽ được cái hệ cột theo bản vẽ thiết kế ở đây, và chúng ta vẽ luôn được cái hệ dầm cơ bản của nó, tất cả các tầng nó như thế này. Thì như vậy ở trong những cái video mà như vậy, thì trong chuỗi mà những video đầu tiên đấy nó sẽ nội dung nó sẽ tương đồng với lại cái nội dung cơ bản, nhưng mà nó sẽ có những cái khác, và những cái khác này mình sẽ nói thêm vào trong cái từng video. Ví dụ video này nó tương đồng với lại các cái nội dung của buổi 1 tương đương buổi 2, nhưng mình sẽ có một số cái trao đổi thêm liên quan đến những cái thành phần thuộc về buổi 1 và buổi 2 này. Những cái trao đổi thêm ở đây cụ thể là những trao đổi thêm về cái hệ lưới cột, trao đổi thêm về hệ cao độ,
trao đổi thêm về cái cách mà quản lý view rank và view visibility thì chút nữa mình sẽ nói vào cụ thể nhé. Thì các bạn chịu khó ở trong video đầu tiên của một cái chuỗi thì mình cố gắng mình giải thích rõ cho các bạn những cái hành động và những cái gì nó đang đến, nó sắp đến ở trong cái chuỗi video này để các bạn nắm rõ tình hình. Và tất nhiên là nếu như bạn nào cũng có nhu cầu xin về cái đề cương mục lục này thì các bạn cũng có thể là comment cho mình, và mình có thể là các bạn có thể comment cho mình và mình email và mình sẽ gửi cái này cho các bạn. Tất nhiên cái này mình cũng soạn ra chữ, nhưng mà cái soạn ra cái phần chữ nó hơi mất công, cho nên mình cũng hơi lười, mình làm mãi mới được có 2 chương. Thì trước mắt thì chúng ta có cái sườn, có file sườn thì chúng ta có thể là theo dõi cái chuỗi video này nó sẽ tốt hơn. Rồi dông dài như thế, chúng ta đi vào trong công việc cụ thể. Thì đối với lại cái hồ sơ của cái nhà này thì nó sẽ có, khi các bạn mà có cái file này các bạn về nghiên cứu, các bạn sẽ thấy là có rất là nhiều thứ ở trong này để chúng ta có thể là bọc vạch, có thể là mày mò với lại làm với Revit. Và mục đích của mình là mong muốn là xong qua cái chuỗi video có thể là dài hơn này, nếu như bạn kiên trì các bạn theo thì chúng ta có thể là từ một người không biết gì về Revit thì các bạn có thể tự tin sử dụng Revit để có thể là ra một bộ hồ sơ hoàn chỉnh như khi các bạn vẽ CAD. Đây, như khi các bạn vẽ CAD thì nó sẽ là như thế này, gồm có kiến trúc, rồi có triển khai chi tiết, rồi có thống kê cửa, thậm chí có bốc những cái chi tiết về trần, rồi chi tiết trang trí tường này kia, toàn bộ và xuất hồ sơ bằng Revit. Thì cái mong muốn của mình sau cái chuỗi video này là như thế. Chúng ta đi vào cái công việc cụ thể. Thì hiện nay là trong cái nội dung buổi đầu tiên là mình sẽ nói về trong cái buổi đầu tiên video này thì mình sẽ nói về 3 cái nội dung chính. Thứ nhất đó là tinh chỉnh cái hệ lưới cột grid và hệ lưới cao độ. Tinh chỉnh nha, tinh chỉnh ở đây tinh chỉnh cho nó đẹp hơn, theo ý mình hơn là một. Cái nội dung thứ hai đó là một số cái lưu ý khi các bạn làm hệ dầm cho cái công trình này, cho cái công trình mẫu này, nếu như các bạn theo cái hồ sơ của mình. Còn nếu như các bạn có thể là tự tìm một cái hồ sơ riêng của các bạn làm theo các cái hướng dẫn của mình như thế này cũng được, chứ không bắt buộc phải theo hồ sơ này nha. Đó là cái vấn đề thứ hai. Và cái vấn đề thứ ba là mình sẽ giải đáp cho các bạn cái cách để các bạn chỉnh view visibility để có thể là quan sát được hệ dầm, và xa hơn là sau này quan sát một số cái cấu kiện. Đó là 3 cái nội dung cơ bản. Rồi đi vào nội dung đầu tiên. Nội dung đầu tiên đó là cái nội dung mà chúng ta tinh chỉnh cái hệ lưới này cho nó đẹp hơn. Đẹp hơn có nghĩa là sao? Theo ý chúng ta hơn, theo ý chúng ta nhiều hơn thì hết sức là đơn giản. Tại vì trong cái phần cơ bản mình chỉ hướng dẫn các bạn tạo ra được cái hệ lưới cho đúng cái thứ thôi. Bây giờ nếu như các bạn quan sát này, các bạn muốn điều chỉnh, ví dụ các bạn muốn điều chỉnh cái hệ lưới này thì các bạn nhìn vào đây này. Các bạn khi mà các bạn chọn vào đây thì nó sẽ có cái tên của nó là grid 6.5 bubble, có nghĩa là chúng ta có thể hiểu là cái này khi các bạn vào edit type của cái grid này, các bạn sẽ hiểu một cái chuyện là cái symbol, tức là cái ký hiệu của nó đang nhận cái thư viện là mgrid h circle, và cái thông số của nó thì chúng ta sẽ không thay đổi được ở đây. Chúng ta sẽ không thay đổi được ở đây. Thì như vậy chúng ta sẽ tìm nó ở đâu? Chúng ta sẽ tìm nó ở cái chỗ này. Tất cả những cái gì mà liên quan đến bubble, đến ký hiệu, các bạn sẽ vào làm quen cái mục family của Revit, và tất cả mọi thứ ở trong xuất hiện trong một file Revit thì nó gọi là family, và family các bạn hoàn toàn có thể tìm thấy ở đây để bạn quản lý. Thì những cái này nó sẽ thuộc về một cái mục mà các bạn sẽ luôn luôn phải tìm, nó là cái mục annotation symbol. Đây, annotation có nghĩa là cái phần mà liên quan đến annotate, là những cái phần liên quan đến ghi chú kích thước. Các bạn có hiểu nguyên tắc là như vậy. Thì như vậy thì những cái gì liên quan đến ghi chú kích thước các bạn sẽ tìm đầu tiên là vào annotation. Khi bạn tìm vào annotation rồi thì các bạn sẽ tìm đến cái chúng ta sẽ có là nó ban nãy là nó vào trong cái mục là grid head này này. Đây các bạn nhìn thấy chúng ta ban nãy là m grid head nằm ở đây này. Và chúng ta sẽ circle, nó có 2 mẫu mà no bubble, tức là nó không có vòng tròn, nó chỉ có số thôi, còn chúng ta circle, đúng không? Và circle này thì nếu như mà các bạn còn nếu như một cách thứ hai để các bạn tìm cho nhanh, ví dụ chúng ta vào edit type, đúng không? Chúng ta sẽ copy cái tên này nhá, Ctrl C, các bạn bôi đen này, Ctrl C, và các bạn có thể vào trong family type này, các bạn kích chuột phải nha, và các bạn search này, chúng ta Ctrl V vào đây và chúng ta next một cái là nó sẽ tự động nó nhảy tới này, nó tự động nó sẽ nhanh hơn cho các bạn. Đó là cái cách mà các bạn tìm family. Nhưng mà cái quan trọng là các bạn nên nắm nó là ví dụ annotate, cái này thuộc về annotate thì nó sẽ nằm trong một annotation. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tinh chỉnh cho nó. Bây giờ chúng ta thường 6.5 nó là radius, thì các bạn nhớ này, khi các bạn chọn đây các bạn biết là 6.5 nó là cái gì. 6.5 radius là bán kính của cái vòng này. Như vậy đường kính của nó sẽ 13
13 thì thường thì theo cái bạn nào mà có kinh nghiệm triển khai bằng vẽ bằng AutoCAD thì các bạn sẽ biết một cái chuyện là 13 mà các bạn in ra bằng vẽ thì nó to lắm, cho nên là chúng ta sẽ cho nó nhỏ lại. Chúng ta sẽ cho nó nhỏ lại. Thông thường chúng ta sẽ cho nó chỉ khoảng là 9 hoặc 10 vòng tròn này. Đường kính thì như vậy bán kính nó chỉ có khoảng tầm là 4,5 hoặc là 5 mm thôi. Thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ kích chuột phải về một nguyên tắc nha, và những cái khác các bạn làm y chang như vậy. Duplicate này, các bạn duplicate nó và tất nhiên là sau khi duplicate xong thì các bạn đừng có điều chỉnh nha. Nguyên tắc cơ bản mà mình có nói ở trong cái video mà những cái video đầu tiên đấy, đó là cái gì làm đối với family ở trong Revit các bạn đều duplicate cái góc lên nha. Ok, và trong này chúng ta sẽ rename nó và chúng ta cách đặt tên cho nó là chúng ta sẽ bây giờ chúng ta giữ nguyên cái tiền tố để nhận diện nó nha, và chúng ta sẽ thêm những cái mà chúng ta chú thích sau. Ví dụ như mình sẽ tạo ra một cái vòng tròn, đó là bán kính là 5 mm. Ok, chúng ta bấm ok, và ở chỗ này chúng ta sẽ chỉnh cái đơn vị là 5 thôi, chúng ta ok. Và sau khi xong rồi thì chúng ta chỉ việc là chọn hết tất cả các cái grid này, dùng một cái công cụ chọn này, filter, check none, grid. Ok, và chúng ta sẽ vào trong edit type này, chúng ta sẽ chuyển sang cái thư viện nó mới tạo ra đây. Các bạn nhìn thấy đây, circle 5 mm, chúng ta apply. Okay. Như vậy chúng ta sẽ có một cái hệ mà grid nó có cái bubble nó nhỏ hơn, nó nhỏ hơn. Bây giờ trong cái trường hợp mà các bạn muốn một cái bubble nó nhỏ hơn nữa, bây giờ nhỏ hơn nữa thì chúng ta sẽ làm cái gì? Nếu như các bạn muốn tạo ra một cái bubble riêng của các bạn hoặc là các bạn có thể là chọn Load Family này, các bạn chọn Load Family và các bạn sẽ vào trong cái annotation này, và trong cái annotation này các bạn sẽ tìm đến những cái, ví dụ như các bạn ngại tìm tên thì các bạn sẽ tìm đến những cái mà có chữ grid hết này. Đó. Và các bạn có thể là mở ra hoặc là các bạn điều chỉnh, các bạn thêm những cái nét như là vẽ thêm những cái nét như AutoCAD này. Thì những cái thao tác này nhỏ nhặt quá thì các bạn có thể là tự nghiên cứu, các bạn vẽ nha, chứ cái này mình vì thực sự nó rất là đơn giản. Ví dụ như để minh họa cho các bạn luôn. Ví dụ chúng ta open nha, để lý thuyết chúng ta sẽ open một family. Đó, chúng ta vào annotation, sau đó thì chúng ta sẽ vào trong này, chúng ta sẽ tìm đến một cái nó là grid head, đúng không? Grid là lưới trục, head nó là cái đầu lưới trục. Như vậy nó có rất là nhiều mẫu tự chọn khác nhau nhé. Chúng ta sẽ chọn lấy một cái grid head circle bình thường đi, chúng ta bấm open. Và chúng ta để cho chúng ta có thể là trước khi chúng ta làm nhé, chúng ta nhớ save và add một cái family mới chẳng hạn như vậy, và tôi sẽ lưu vào trong cái thư viện cá nhân của tôi. Đây, các bạn nên tạo một cái thư viện Revit cá nhân, đúng không? Và chúng ta sẽ cho một cái thư viện, ví dụ như các bạn ghi chú đây 5 mm có cross Ở lúc này thì các bạn làm gì? Thứ nhất là các bạn sẽ điều chỉnh cái vòng tròn này, nó không phải là 6.5 nữa là 5, tại vì chúng ta đang muốn tạo ra một cái thư viện là 5 mm có cross này, remove control. Chúng ta có cái vòng tròn 5 này. Cái thứ hai là chúng ta muốn cho cái chữ này nó nhỏ hơn, đúng không? Chúng ta có tắt label là 4.5, chúng ta có thể edit type và chúng ta duplicate nó. Ví dụ chúng ta muốn cái chữ nó chỉ là 4 là chẳng hạn, tôi lấy ví dụ là như thế, 4.0, và chúng ta sẽ edit type, chúng ta duplicate lên một cái là 4.0, chúng ta thay đổi cỡ chữ thì chúng ta có thể là ở đây là 4.0, chúng ta có thể thay đổi phông chữ nếu như các bạn không muốn cái phông Arial này, chúng ta bấm ok. Thậm chí chúng ta có thể thay đổi cái màu chữ cho nó, ví dụ như chúng ta thay đổi sang một cái màu đỏ. Rồi các bạn có thể đổi màu cho cái nét này cũng được nhé. Đó, các bạn có thể là create, vẽ thêm những cái line. Chúng ta ở đây chúng ta vẽ thêm một cái line ở đây. Các bạn có thể là từ tâm này các bạn vẽ ra. Rồi các bạn có thể là mirror nó, ví dụ như ở đây. Không, các bạn lại chọn cả hai cái này, các bạn có thể là mirror nó một góc là 45 độ chẳng hạn như thế. Chúng ta sẽ có 4 cái đường này và chúng ta kiểm tra cái hiển thị nét của nó là nét grid head, đúng không? Và chúng ta sẽ Ctrl S, xong chúng ta sẽ load vào trong project và chúng ta close nó lại. Rồi vào trong này thì các bạn có thể là lúc này các bạn edit type và các bạn sẽ chọn nó này. Ở trong này nó xuất hiện này,
grid head circle 5mm có cross là cross line, các bạn có thể thay đổi nó, chúng ta sẽ có ngay một cái đường này. Đây là hết sức là dễ dàng đúng không? Cho nên tôi nói là cái thao tác này nó khá là đơn giản, cho nên là các bạn có thể là mày mò những cái thao tác liên quan đến family phức tạp thì tôi sẽ dành thời gian hướng dẫn các bạn sẽ tuyệt vời hơn. Nhưng mà bài đầu tiên thì chúng ta cứ nhẹ nhàng với nhau như thế. Sau đó thì chúng ta sẽ thêm một cái tinh chỉnh nữa. Ví dụ như các bạn không muốn cái line này nó màu đen thì các bạn có thể đổi màu cho nó sang một cái màu nó khác, ví dụ như cái màu xanh như vậy. Đây, đó là tùy chọn, và các bạn có thể tùy chọn đổi cái loại nét cho nó nữa, nhưng mà thường thì chúng ta không có đổi loại nét ở đây làm gì. Grid line thì nó là grid line rồi, các bạn có thể đổi sang loại nét khác thì tùy các bạn nha. Tương tự như vậy thì tôi sẽ làm với lại các cái đường level này. Nếu level này thì các bạn, nếu như mà các bạn có thể, khi các bạn vào insert, các bạn vào load family thì các bạn sẽ có là ở trong cái thư mục annotation này nó sẽ có rất là nhiều cái thư viện về liên quan đến level. Đây các bạn có thể là load nó vào đây, support elevation target này, các bạn có thể load nó vào. Còn không thì các bạn sẽ vào trong này, các bạn chỉnh cho nó giống như y chang như chỉnh ở bên grid. Các bạn nhìn xem thử là cái thư viện của nó đang làm gì, nó đang là elevation tag đúng không, và cái loại của nó là 12.5 circle này. Đây. Thì chúng ta sẽ vào trong annotation và chúng ta sẽ tìm đến cái các bạn sẽ tìm đến level head đây này, circle này. Đây, level head đây là cái đường này này. Đấy, cái đường này. Và chúng ta sẽ chọn nó là duplicate lên, sau đó sẽ vào trong này điều chỉnh xem chúng ta điều chỉnh được cái gì nhé. Chúng ta điều chỉnh được bán kính của nó, nếu như các bạn muốn nó nhỏ lại thì các bạn điều chỉnh bán kính của nó nha. Chúng ta sẽ rename nó và chúng ta đặt tên cho nó là 3.5 chẳng hạn như thế. Ở đây là 3.5 là bấm OK. Sau đó thì vào trong cái tất cả các level head này chúng ta sẽ edit type cho nó và chúng ta sẽ chọn cho nó là 3.5 là cái loại chúng ta mới, và chúng ta có thể là thay đổi cái màu của cái đường line nó y chang như bên grid. Chúng ta sẽ có những cái hệ đường đã được tinh chỉnh này, và tất nhiên các bạn muốn load một cái family khác vào thì các bạn mày mò trong cái annotation, các bạn sẽ tìm thấy một cái của riêng mình nha. Còn không thì sử dụng cái loại này đối với bản vẽ tôi thấy cũng rất là ổn, cái loại của Revit này rất là ổn này. Rồi đó là những cái lưu ý đầu tiên hết sức cơ bản trong cái việc mà điều chỉnh tinh chỉnh những cái hệ lưới và cái tùy chỉnh cá nhân liên quan đến hệ lưới và hệ grid. Rồi bây giờ có một chút xíu bàn thêm với nhau. Cái này là cái thuộc về cái kinh nghiệm, không hẳn là thuộc về kinh nghiệm, nó thuộc về một cái kiến thức bàn xa hơn trong cái công cuộc mà các bạn triển khai hồ sơ. Rồi khi các bạn làm một cái biệt thự, hồ sơ biệt thự thì nó làm gì? Biệt thự thì cái nhà nó nằm lọt ở giữa đất rồi, nó nằm ở giữa miếng đất của mình, cho nên là xung quanh là vườn nhà mình, cho nên là thường thì những cái móng này nó sẽ đúng tâm, đúng không? Cái móng này nó sẽ chúng ta làm đúng tâm và chúng ta sẽ không phải nằm lệch tâm như này. Còn đây là một cái nhà lô phố thì cái móng của nó sẽ nằm lệch tâm, và tất nhiên là cái biên này của cái móng, này của cái cột, chưa nói đến cái móng của cái cột nhà, thì thông thường khi các bạn triển khai thì các bạn sẽ làm cho nó sát với lại cái viền đất, nó sát lại với lại cái viền đất nhất có thể. Đó là cái chúng ta hay làm, và thực tế thì bây giờ các bạn vẫn phải làm như thế thôi, và ngay cả tôi đi làm cái dự án cũng làm như thế thôi. Nhưng mà chúng ta ở chỗ này chúng ta nhắc nhở với nhau một chút xíu nhẹ nhẹ này, đó là bây giờ cái nhà hai bên á, nó đều có cái nhà hiện hữu nếu như các bạn làm nhà lô phố, và cái cột này mà các bạn về mặt thực tế thi công, nếu như mà các bạn đặt nó sát với biên khu đất này, tức là nó áp vào nhà, thì khi mà các bạn ghép cốt pha mà là các bạn tạo cột ấy, thì thực sự mà nói thì nó không đúng về mặt thực tế. Mà cái cốt pha mà giữ cho cái cột nó vuông á, lúc nào thì cái cột này thực tế nó sẽ cũng phải là di chuyển vào trong này ít nhất là 20 ở trên bản vẽ, còn ở ngoài thực tế là bao nhiêu thì còn tùy thuộc vào việc công tác ghép các cái hồ cốt pha để thi công nha. Nên là cái team này, đây là cái team mà chúng ta thể hiện trên bản vẽ, còn ở ngoài thực tế thi công thì nó sẽ xê dích đi tùy theo từng cái yếu tố cụ thể. Cho nên là các bạn đừng có quá ngạc nhiên về cái chuyện mà tại sao bản vẽ như thế này mà ra thực tế thi công nó khác, hoặc là tại vì sao mà không ai nhắc các bạn cái chuyện là cái tường bên hông sau này các bạn vẽ tường bên hông này, thực chất nếu như mà bên cạnh nó chỉ có một cái
có cái nhà mà nó cao tương đương kẹp bên cạnh thì các bạn chỉ khai báo một lớp vữa tô bên trong thôi, đừng có khai báo lớp vữa tô bên ngoài. Vì các bạn có khai báo, các bạn vẽ ra thống kê khối lượng ra thì các bạn cũng tô, thực tế các bạn tô không được. Hoặc là tại vì sao mà nếu như làm cắt ra, nếu như các bạn ở dưới lên trên các bạn vẽ xây tường như thế này, nhưng mà lên trên ví dụ cái nhà bên cạnh nó thấp hơn nhà mình, nhà bên cạnh 2 tầng, nhà mình 3 tầng 4 tầng, như vậy thì tầng 3 trở lên mà để cho khỏi thấm thì các bạn sẽ phải tô. Các bạn sẽ phải tô cái mặt bên ngoài này, nhưng mà tô mặt bên ngoài này thì cái lớp tô ít nhất là 15 nó sẽ lấn sang cái đất của nhà người ta. Nếu như các bạn làm không có đúng, các bạn làm cái công tác thi công nó không bấm móc bấm tim cột nó không có đúng thì lấn sang nhà người ta, như vậy thì về mặt luật pháp các bạn sai luật. Các bạn sẽ phải hiểu cái chuyện đó và nắm cái chuyện đó, từ từ bạn vẽ đến thi công cho đến thực tế nó sẽ còn khá là nhiều thứ mà các bạn sẽ phải xử lý. Tuy nhiên với cái thói quen làm việc ở trong môi trường của chúng ta thì chúng ta cứ vẽ đúng kịch đất, đúng không? Chúng ta sẽ cứ vẽ đúng kịch đất, tim ta bấm kịch đất và ra ngoài thực tế thi công thì chúng ta sẽ xử lý thực tế ở ngoài công trường. Còn đối với những bạn mà đã làm những cái dự án, những cái project mà có liên quan đến tư vấn thiết kế nước ngoài rồi thì các bạn sẽ biết cái mức độ nghiêm ngặt của nó trong việc bắn mốc ở trên cái hồ sơ, trên bản vẽ, thậm chí là bằng Revit. Nhưng các bạn đụng một file Revit của những cái dự án đó, các bạn sẽ thấy là cái việc cắm mốc, bấm mốc, tim cột, độ lùi của tim cột, kết cấu so với lại tường gia cột hoàn thiện nó rất là nghiêm ngặt, và nó có hẳn cái quy định ở trong cái hệ thống legend của bản vẽ, tức là cái ghi chú chung của bản vẽ luôn. Đó là cái chuyện mà bàn xa xôi. Những người mà đã làm có kinh nghiệm rồi thì các bạn sẽ thấy cái chuyện đó thì nó cũng khá là phiền phức. Và những người mà chưa làm lần nào thì các bạn sẽ thấy là thì các bạn cũng nắm đại khái cái công việc là như thế. Chúng ta lại tiếp tục, đó là cái nội dung đầu tiên. Cái nội dung thứ hai vừa nãy mình có nói là những cái lưu ý mà khi các bạn làm vẽ cái hệ cột với lại hệ dầm theo cái file mà mình chia sẻ ở đây. Nếu như bạn nào mà làm theo cái file này thì các bạn lưu ý cho cái nhà này thì nó sẽ có một cái tầng bắn hầm âm dưới đất là một mét, và nó sẽ nổi lên trên, và cái tầng 1 nó sẽ nổi lên trên là 1m7. Như vậy thì cái cốt 00 hay là cái cốt sân vườn chuẩn. Sau đó thì các cái tầng trên nó sẽ đi lên như thế này. Mỗi tầng nó riêng tầng 1 thì nó sẽ có đổ ra tràn ở phía sau đó là 2 mét. Đây nó có đổ tràn ở phía sau, đổ tràn ra phía sau 2 mét, và cái ban công ở phía trước là 1,5 mét. Vậy khoảng lùi phía trước đối từ biên giới khu đất vào là 3 mét, và từ phía sau đít lên nữa là 2 mét. Và chúng ta có cái khi chúng ta tạo thì chúng ta lưu ý những cái chỗ này. Và các bạn lưu ý cái hệ dầm của ban công, hệ dầm của tầng 1 ở ngay chỗ này chúng ta có lui cái dầm vào so với lại cái mép cột để chừa cái khoảng thông đầu cho cái tam dốc đi xuống dưới hầm. Và đồng thời chỗ này chúng ta có cái hệ cái cấu nó đấu nối đây để đấu nối với cầu thang đi lên. Nó đại khái nó sẽ như thế này nha, đại khái nó sẽ như thế này. Còn cái chuyện thực tế nào thì sang khi mà chúng ta vẽ thành phần nhỏ chi tiết và chúng ta sẽ còn chỉnh sửa nữa, nhưng mà đại khái thì tầng 1 nó sẽ như thế này. Tầng 2 thì nó sẽ có một cái ban công nó vươn ra 1,4 m, nhưng mà nó vươn ra nó không phải là nó vươn ra toàn bộ đâu, mà nó sẽ vươn ra về chỗ này, nó sẽ có cái mái dốc nên tạm thời chúng ta sẽ vẽ như thế này. Và tầng 3 thì nó lại lệch cái ban công vào đây 1 m, và nó có một cái phần mái dốc, một cái dầm phụ ở đây. Rồi tầng 4 tầng sân thượng nó sẽ có cái hệ dầm này. Thì về mặt đại khái trước hết là chúng ta sẽ có tầng 2 này, tầng hệ dầm cơ bản của tầng 3 này, tầng 4 sân thượng này, có thêm một cái cột giả này, xong để đỡ cái mái dốc. Và cái phần mái dốc này mình chưa vẽ nha. Và cái cột của nó cột 200-300, và những cái cột giữa nhà bắn giữa tim, và cái hai cột đầu thì bắn ở ra ngoài. Cái dầm cũng là dầm 200-300, dầm này đặt ở giữa tim cột. Thì đó là những cái mà các bạn lưu ý khi các bạn vẽ. Và một cái lưu ý nữa mình chưa nói đến ở trong cái phần mà về video số 1 về cái chuyện là kiến thức cơ bản về Revit nha. Đó là khi các bạn chỉnh cái vật liệu của cái dầm thì trước khi mà các bạn vẽ thì trước khi mà các bạn đặt tay và các bạn vẽ một cái cột, hệ cột đầu tiên thì các bạn nhớ là các bạn nên chỉnh cái vật liệu của cái cột đầu tiên, xong thì các bạn vẽ ra nó sẽ tự động thay đổi theo, chúng ta không phải thay đổi lắt nhắt nữa. Và khi mà làm việc với bảng vật liệu thì chúng ta là từ cái vật liệu gốc này thì chúng ta nên duplicate nó ra, và duplicate nó ra thì chúng ta sẽ đổi tên cho nó. Thì có nhiều người là các bạn sẽ đổi tên luôn, ví dụ như các bạn đổi tên vật liệu bê tông cốt thép luôn, tức là đổi hết cái chuỗi này thành chỉ cái chữ bê tông cốt thép cho nó ngắn.
Nhưng mà mình á, thì cái thói quen của mình đó là sao, mình hay đổi tên của bất kỳ một cái gì ở trong Revit, mình hay giữ lại cái tiền tố của nó, tức là cái tên gốc của nó, sau đó thì những cái mình thêm vào á, nó sẽ nằm ở phía sau này. Ví dụ như cái vật liệu gốc này, vật liệu này tạo ra từ vật liệu gốc đó là cái này, và cái phần tiền tố nó nằm ở phía sau này. Thì đây là cũng nó tiện cho cái cách thói quen quản lý của mình thôi, tại vì sau này những cái thông số của những cái vật liệu này mình muốn tạo thêm loại bê tông 1, bê tông 2, bê tông 3 có màu sắc khác nhau, nó chẳng hạn như vậy, thì mình sẽ nhân đúc ở đây lên, và mình sẽ biết được là cái vật liệu gốc của nó ở phía sau, ở phía đầu tiên đó là cái gì thôi. Chứ còn nếu như các bạn để bê tông cốt thép thì sau này các bạn search, ví dụ tùy theo từng dự án, có lúc thì các bạn nhớ ra là bê tông phải search chữ bê tông, có lúc thì các bạn nhớ ra là phải search chữ concrete chẳng hạn. Thì trong nhiều khi cái vật liệu này các bạn tạo ra rồi mà các bạn không quên, các bạn quên mất cái tên của nó, lâu lâu các bạn mở lại project thì nó hơi khó. Thì đó là cái thói quen của mình, thì mình chia sẻ với các bạn có thể là theo hoặc không theo thì tùy nhé, vì dù sao nó chỉ là một cái tên thôi. Nhưng mà trong cái phần mà appearance khi các bạn duplicate cái vật liệu ra thì các bạn nhớ là phải làm cái chuyện này nhé, duplicate asset, tức là phải nhân đôi cái bảng điều chỉnh này lên, để nhỡ các bạn có thay đổi những cái map gì đối với vật liệu này thì cái vật liệu gốc nó không thay đổi. Cái này mình có nói đến ở trong một cái clip về vật liệu cầu thang rồi, thì bây giờ trong cái clip này mình nhắc lại một lần nữa. Trong cái phần graphic ấy, thì mình sẽ thay đổi một số thứ, ví dụ như foreground mình sẽ không cho nó hiển thị cái chuyện mà chấm chấm này lên nữa, và cái thứ hai là mình muốn đổi màu của nó sang một cái màu đỏ dễ nhận biết hơn, thì như vậy thì trên mặt bằng thì nó sẽ dễ nhận biết hơn đây. Và tương tự như vậy thì đối với lại cái phần là cái dòng nó cũng là như thế. Thì đó là những cái lưu ý liên quan đến cái kết cấu cơ bản của cái nhà này khi mà các bạn tạo, nếu như các bạn làm theo cái file của mình. Và tất nhiên là các bạn có nhu cầu thì mình nhắc lại, các bạn có thể comment email của bạn bên dưới, các bạn thấy mình sẽ gửi cho các bạn, và các bạn có thể gửi xin chia sẻ cái gì, chia sẻ file kết, hoặc là chia sẻ cái mục lục của 8 buổi đấy, thì nội dung cơ bản của 8 buổi theo cái đề mục đó, thì các bạn có thể là ghi chú cái nội dung nó vào trong cái phần comment của video đó, thì mình biết mình gửi cho đúng hàng và đúng người nhé. Và tất nhiên là các bạn cảm thấy là những cái hướng dẫn của mình nó đơn giản, nó dễ hiểu, hoặc là nó chi tiết cho cái công việc của các bạn, thì các bạn cảm thấy ưa thích thì các bạn hãy mạnh dạn cho mình một like hoặc là comment, gọi là khích lệ tinh thần của mọi người làm content, thậm chí là chia sẻ hoặc là kêu gọi subscribe kênh giúp mình, là mình hết sức cảm ơn. Là tiếp tục, bây giờ đến cái nội dung thứ ba như mình đã nói, đó là cái điều chỉnh là view range và view visibility. Cái đó điều chỉnh để làm cái gì? Thì nhân đây thì cũng có một cái bạn đã comment ở trên kênh của mình đã thắc mắc về hai vấn đề. Thứ nhất là anh ơi hướng dẫn tạo móng băng được không anh, và nhất là phần giao góc cho hai móng, thì cái này mình sẽ hứa mình sẽ tạo sau, mình sẽ hướng dẫn sau. Nếu được thì anh truyền đạt về việc view range và cách để cắt ngang nhà lệch tầng. Cảm ơn anh nhiều. Okay, thì mình chưa kịp làm video thì mình có comment lại cái cách hướng dẫn về mặt nguyên tắc cơ bản nhất cho bạn đó. Còn bây giờ thì tiện cái video mình nói luôn. Thứ nhất là cái view range nó là sẽ giúp cho các bạn là quan sát được cái chuyện đó là hiển thị những cái gì ở trong cái tầng này. Ví dụ như bây giờ ở tầng 1 nó có hệ thống dòng như thế này á, ở trong cái view, trong cái phần cơ bản mình có nói các bạn rồi, ở trong một cái view tầng 1 property của nó, thì ở trong cái phần underlay á, các bạn muốn nhìn thấy cái gì ở bên dưới thì các bạn có thể là bấm vào đó. Còn nếu như bạn không chọn là nâng, không nhìn cái gì thì sẽ không có thấy được cái dầm. Như vậy khi chúng ta vẽ cái dầm về mặt thì cái dầm nó nằm ở dưới cái mặt phẳng của tầng 1, cái dầm của đỡ sàn tầng 1 nó nằm dưới cái mặt phẳng này, về mặt nguyên tắc hình chiếu sẽ không thấy. Còn nếu như các bạn muốn thấy thì thông thường các bạn sẽ bật cái sân vườn này lên, tức là cái tầng ngay dưới của tầng 1 các bạn bật lên thì nó sẽ thấy, nhưng mà chúng ta sẽ không chọn nó điều chỉnh được nó, tức là thấy những cái vật thể bên dưới thôi để chúng ta căn cứ chúng ta vẽ thay, nhưng mà ta không điều chỉnh được nó. Bây giờ chúng ta muốn vừa thấy vừa điều chỉnh được nó thì chúng ta sẽ phải vào trong cái bảng là visibility. Chúng ta sẽ phải vào trong cái bảng là view range ở trong cái phần extend property của một cái view nha. Chúng ta sẽ vào edit. Ở trong cái bảng view range này các bạn bấm sâu ra thì ở trong này nó sẽ có giải thích cho các bạn là cái này để điều chỉnh cái gì. Thứ nhất là pre range top, tức là cái phần giới hạn, những cái phần ở phía trên sẽ thấy, đúng không? Thứ hai là cái curve plane, tức là cái mặt phẳng dùng để cắt ngang qua. Như vậy thì mặt bằng nghĩa là sao? Thì về mặt nguyên tắc thì hiện hình chiếu là mặt bằng là chúng ta dùng một cái mặt phẳng, cách cái mặt phẳng chuẩn là mặt phẳng cái số 3 này, cách cái mặt phẳng chuẩn là cái cốt nền này, một khoảng là bằng bao nhiêu đó, và chúng ta sẽ cắt cái bụp cái, chúng ta vứt cái phần này trên vẫn nhìn bên dưới thì những cái gì nằm đây sẽ thấy, nhưng mà những gì nằm ở dưới cái mặt phẳng chuẩn của này chúng ta sẽ không có thấy.
Thì ở đây chúng ta muốn thấy cái dầm ở bên dưới thì chúng ta sẽ tác động vào hai con số. Thông thường chúng ta sẽ tác động vào con số thứ nhất là cái view depth. Đây, cái view depth là cái số 6. Các bạn sẽ hiểu cái view depth là cái khoảng từ đây đến đây. Chúng ta sẽ tác động cái này nó sâu xuống thì chúng ta sẽ cho nó là một cái khoảng là cái dầm chúng ta là 300 đúng không? Thì chúng ta sẽ cho nó ví dụ như 350 chẳng hạn. Ha. Rồi, cái chúng ta sẽ thêm một cái con số nữa là xin lỗi là phải dùng số âm nha. Chúng ta đi xuống. Ở đây associate level là tầng 1. Đây, cái thì bây giờ chúng ta sẽ cho nó xuống nữa. Chúng ta apply, chúng ta bấm apply nha, chúng ta bấm ok. Chúng ta sẽ chưa thấy được cái này đúng không? Chúng ta sẽ phải chỉnh thêm cái view run này, chúng ta sẽ cho nó 350 apply. Ok, như vậy thì hai con số này nó xuống khỏi cái phần cấu trúc mà chúng ta muốn xem thì chúng ta sẽ có thể là thấy được những cái phần ở bên dưới đó, với điều kiện là không có vật thể. Hiện nay chúng ta không có cái sàn chúng ta che phía trên, chúng ta thoải mái chúng ta tác động thấy nó và tác động nó, chúng ta chọn nó bây giờ được. Đó là cái cách mà chỉnh view run. Rồi bây giờ chúng ta sẽ edit lại và cho nó trở về không nha, trở về không như bình thường. Ok, bây giờ cái cách thứ hai để có thể là chỉnh view run theo như ý của bạn này mong muốn về nhà lệch tầng nghĩa là sao? Thì nó sẽ thông thường nó sẽ có cái nửa ở phía trước hoặc là nửa phía sau nó thấp hơn ở nửa phía trước, ví dụ khoảng từ 3 đến 4 bậc thang thì nó sẽ khoảng là 600 chẳng hạn. 3 đến 4 bậc thang là khoảng 600 700. Giờ các bạn sẽ chỉnh cái kiểu gì? Nếu như các bạn mà chỉnh hết ở trong view run tức là âm 600 thì nó sẽ dẫn đến một cái chuyện đó là ví dụ nhiều khi âm 600 nó đụng đến cái cửa phòng vệ sinh ở bên dưới chẳng hạn. Như vậy nếu như các bạn làm cả tầng thì nó sẽ không ổn. Mà lúc bây giờ chúng ta sẽ làm một cái thao tác khác, rồi sẽ vào trong view nhé. Và sẽ vào trong view và các bạn cho vào trong plan view này. Plan view này sẽ cho phép các bạn làm một cái plan region, tức là một cái view ở trong view, tức là các bạn sẽ tạo một cái view mặt bằng nhỏ ở trong này. Ví dụ các bạn giả sử như cái nửa phía sau này là cái nửa mình cần quan sát cho cái phần sàn bên dưới thì chúng ta sẽ vẽ một cái vùng nha, vùng là muốn từ đây đến đây chẳng hạn như thế. Chúng ta bấm finish. Vậy thì ở trong này nó sẽ có một cái view này. Cái view này thì chúng ta sẽ chỉnh cho nó edit. Khi các bạn chọn đây chúng ta sẽ được edit được cái view run riêng cho nó. Ví dụ như bây giờ chúng ta sẽ chỉnh xuống đây là âm 600, như là cái này cũng âm 600 luôn. Apply. Ok, sẽ thấy là những cái dầm ở trong cái này chúng ta sẽ được chọn đây. Còn ở trong cái khu vực này thì chúng ta sẽ không có, ở trong cái khu vực này chúng ta sẽ không có chọn được. Đó là cái tác dụng của cái mà view run mà chúng ta khi mà chúng ta gọi thêm một cái view nhỏ vào trong này để chúng ta có thể điều chỉnh nha. Còn lại chúng ta chỉnh về chúng ta có thể chỉnh về không. Apply. Ok. Tất nhiên là trong cái trường hợp mà của cái đó là khi mà các bạn làm lệch tầng thì các bạn sẽ có một cái khu vực mà các bạn sẽ nhìn cái chỉnh cái view run nó thấp xuống so với bình thường. Thì đó là cái cách chỉnh, đó là cái để giải quyết cái yêu cầu của các bạn này. Và tất nhiên là cái sử dụng mà cái cách sử dụng cái view cục bộ hay còn gọi là transition đấy ở trong một cái view chính đó, các bạn có thể xử lý thêm một cái chỗ nữa mà các bạn hay gặp, đó là cái chỗ cửa sổ của phòng vệ sinh. Như cửa sổ bình thường thì nó sẽ cái bệ của nó cách này là 900 thì các bạn vẽ mặt bằng bình thường nó sẽ ra. Nhưng mà nhiều khi các bạn vẽ một cái cửa sổ trên cao như cửa sổ phòng vệ sinh thì cửa sổ phòng vệ sinh thường nó cao quá đầu người, nó khoảng cái bệ dưới của nó cao 1m8 thì trong cái view bình thường chúng ta sẽ không thấy. Mà nếu như chúng ta chỉnh cái view run nó cao lên để chúng ta thấy thì nó sẽ sai về mặt hình chiếu đối với những cái cửa khác. Cho nên là chúng ta thường tạo cái view cục bộ ở chỗ cửa sổ vệ sinh để chúng ta hiển thị cái cửa ở khu vực đó thôi. Đó là cái cách mà sử dụng plan region. Thì đó là những cái giải thích của mình cho các bạn để công việc của bạn nó sẽ tốt hơn. Bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại đây và tất nhiên là chúng ta sẽ chỉnh view run chung cho cái này. Nếu như các bạn muốn thấy cái dòng thì chúng ta chỉ việc là cái dòng chúng ta thì chỉ thế này thôi, thì chúng ta chỉ việc là chỉnh hai con số này là xong. Này chúng ta có điều chỉnh được. Ở tầng 2 chúng ta chưa chỉnh đúng không? Tầng 2 chúng ta chưa chỉnh thì nó sẽ không có làm được như tầng 1. Ở tầng 1 chúng ta chỉnh rồi thì chúng ta sẽ thấy được những cái chuyện như thế này. Thì đó là những cái nội dung ở trong video đầu tiên trong cái chuỗi video là cố gắng giúp cho các bạn là làm việc từ A đến Z, từ lúc binh bố thể dựng lên cái mô hình cơ bản cho đến lúc các bạn ra được cái hồ sơ thi công đối với một cái mô hình nhà. Ở đây thì mô hình nhà mình giải thích lại một lần nữa là tuy nó nhỏ nhưng mà nó có nhiều vấn đề để các bạn có thể là bao quát được những cái kiến thức hoặc là những kỹ năng mà những kỹ năng mà các bạn hay sử dụng trong việc là triển khai hồ sơ kiến trúc với Revit. Cái phần video số 1 đến đây là
kết thúc. Hẹn gặp các bạn lại video số 2. Nếu như mà các bạn cảm thấy cái hướng dẫn này nó chi tiết và nó bổ ích cho các bạn thì các bạn có thể là comment hoặc là like video, hoặc là kêu gọi chia sẻ hoặc subscribe kênh để khích lệ tinh thần người làm content nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.